Welcome. Okay, let's go. Này baby này. Baby này, mommy unboxing này. Hả? Again, oh wow. Cái có trên mưa nữa. Mama mình bảo no. Bạn. Cái ăn ồ mà mình mua tiền nữa. Wow, tẩy. Tẩy quỷ. Nó bao giờ muối thấm má bên mạch ba còn cái. Ồ, đấy. Nó đôi khi nào, đôi khi đây được. Nào lại coi mà. Kê hết. Tiền chạy mất. Bằng đó. Lên đây được. Hoặc nữa mà nãy. Muối. Anh đi mạn. Muối. Muối hay mạn cái đó. Pì. Họ con coi mở, con xã con coi mở lâu vậy. Cho bạn. Với mà với mới tiền. Ăn mới tiền.